Chào các bạn đã đến với channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái video, đó chính là thử trộn Super Clay với Sam xem có đã đập Samber không. Thì đây chính là cái Super Clay của mình tự làm nha các bạn. Thì thực sự thì nó rất là dẻo luôn. Thì cái cách này mình học theo cách của bạn là Mina Sam. Thì công thức này mình học theo cách của Mina Sam nha các bạn. Và thì mình đang làm như thế nào hết bột nên là nó bị dính như thế này này. Nhưng mà không sao, nó cũng rất là dẻo rồi. Thì mình cũng bắt đầu làm thôi. Thì đầu tiên mình sẽ cho keo vào rồi đựng. Mình sẽ làm một cái Sam trong rồi trộn với đất sét nha. Các bạn cũng có thể cho thêm các nguyên liệu khác vào. Nhầm xong đi ra là chị đặt thử thôi. Thì mình sẽ cho lượng keo tùy ý vào, sau đó mình sẽ cho nước vào nha. Mình sẽ cho lượng nước và lượng keo vào rồi quấy đều lên. Đang chưa? Cho thêm nước vào. Cho thêm nước vào. Và mình sẽ sử dụng hàn the để kích hoạt chưa. Đây là hàn the nha các bạn. Cho vào và quấy đều lên. Mình sẽ cho thêm dung dịch làm đông vào. Và quấy đều lên. Mình sẽ làm cho cái Sam này nó bị cứng để khi trộn vào đất sét thì nó sẽ mềm ra. Nhồi bằng tay nên cho Sam được dẻo vừa. Đây nha các bạn, đây chính là cái thành quả Sam của mình sau một hồi nhồi. Thì nó không được trong bởi vì mình khuấy rất là mạnh nên là nó còn bọt nên là không được trong. Và mình sẽ trộn đất sét vào nha các bạn. Đây là đất sét. Đất sét này mình tự làm thì nó cũng khá là giống thật. Nó rất là mềm và kéo ra được nhưng mà nó hơi bị đứt đoạn. Và mình sẽ trộn vào. Thì nó bị chảy ra này các bạn. Dung dịch dung dịch. Nó bị chảy từng này ra này. Rồi. Mình sẽ cho dung dịch vào để ấy nhá. Thực sự nó chảy ra rất là kinh luôn đấy các bạn. Đây nha các bạn, đây chính là cái thành quả Sam của mình. Sau mà khi mình chữa cháy vào nó thì nó rất là thích luôn đấy các bạn. Nó chỉ giống khoảng 6-70% thôi, không phải là giống lắm. Mình nghĩ cái cách này bạn nào mà không có xin ba mẹ không cho tiền mua Daiso ấy, thì có thể làm theo cái cách này. Cũng có thể tạo thành Samber. Mình sẽ thử phết cho các bạn xem nha. Cũng gọi là phết được. Và khi mà bóc bóng bằng với cái Sam này cũng siêu thích luôn. Thì video của mình cũng kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like và subscribe ủng hộ mình nhé. Bye!